Xin chào các bạn. Trong video hôm nay thì mình xin chia sẻ với các bạn cách chúng ta trồng cái cây dưa kim hoàng hậu nha các bạn. Và đặc biệt mình trồng và làm vàng ở trong cái sọt đựng trái cây luôn nha các bạn. Thì đầu tiên thì các bạn sẽ gieo hạt vào trong những cái ly nhựa như thế này. Khi nó lớn rồi thì chúng ta mang đi trồng nha các bạn. Và đây là cái sọt đựng trái cây mình xin ngoài chợ này các bạn. Thì các bạn mang về. Sau đó thì các bạn sẽ buộc 4 cái thanh tre này vào 4 cái góc của cái sọt này để chúng ta làm vàng cho nó nha các bạn. Khi nó lớn lên thì các bạn sẽ đan dây vào để cho nó bò lên nha các bạn. Xong rồi nè các bạn. Để cố định 4 cái trụ này thì mình sẽ dùng 2 cái thanh ngang để mình bắt chéo lên phía trên để mình cố định 4 cái trụ này lại nha các bạn, cho nó chắc chắn hơn nha các bạn. Nói như vậy là xong rồi nè các bạn. Tiếp theo thì các bạn sẽ sử dụng những cái mảnh bao như thế này để chúng ta lót vào những cái sọt này, rồi chúng ta cho đất vào nó không có bị đổ đất ra ngoài nha các bạn. Rồi các bạn cho đất vào. Ở đây là những cái cây dưa chúng ta nó đã lớn rồi nè các bạn. Và bây giờ mình sẽ mang nó ra trồng. Tuy nhiên thì các bạn lưu ý là khi chúng ta trồng thì cây dưa nó phải thật là khỏe nha các bạn. Cái bộ rễ nó phát triển mạnh thì chúng ta đem đi trồng thì cái tỷ lệ sống nó mới cao nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đem trồng nó nha các bạn. Đây này các bạn xem nè, cái phần trắng trắng là cái rễ của nó đó các bạn. Cái rễ nó phát triển rất là mạnh luôn nha các bạn. Đó mình sẽ trồng vào. Mỗi cái sọt như thế này thì các bạn trồng được 2 cây nha các bạn. Ở đây là những cái hũ để chúng ta ủ rác thải hữu cơ nè các bạn. Mình thường sử dụng cái rác thải nhà bếp đó các bạn, để mình bỏ vào trong cái hũ này để mình ủ. Khi nó phân hủy thì nó sẽ tạo ra cái chất dinh dưỡng cho cây trồng chúng ta nha các bạn. Chi tiết cái cách làm cái hũ này thì mình có cái video riêng các bạn. Này cái rác thải nhà bếp này các bạn, những rau củ mà chúng ta thừa đó các bạn, rồi chúng ta sẽ bỏ vào đây. Các bạn xem video nếu thấy hay thì các bạn nhớ cho mình một like để ủng hộ mình nha các bạn. Các bạn nào chưa đăng ký kênh thì các bạn nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất tiếp theo của mình. Mình cảm ơn các bạn rất là nhiều nha các bạn. Đây là những cây dưa chúng ta được 1 tháng này các bạn. Bây giờ thì chúng ta thấy nó đã ra những cái trái đầu tiên nha các bạn. Những cái trái non này các bạn. Mỗi chèo như vậy thì nó ra 1 trái nha các bạn. Tuy nhiên thì đối với cây dưa này thì chúng ta chỉ giữ lại từ 1 đến 2 trái thôi các bạn. Nếu chúng ta để nhiều quá thì nó sẽ không đủ cái sức để nuôi cái trái nha các bạn. Cái trái nó sẽ không có đẹp.
Đây này các bạn, mình đã thấy có 2 trái nó đã đậu rồi nè các bạn. Và cái trái của nó cũng rất là mướt luôn các bạn. Đó thì mình sẽ giữ lại 2 cái trái này các bạn. Những cái quả sau thì mình sẽ bỏ hết. Các bạn có thể thấy là cái cây dưa chúng ta, những cái trái dưa khi nó đậu rồi đó các bạn, thì nó sẽ lớn rất là nhanh nha các bạn. Qua mỗi ngày thì các bạn thấy nó lớn rất là rõ luôn nha các bạn. Này các bạn xem nè, trái này nó còn rất là non luôn á các bạn, nó còn lớn hơn nhiều nữa nha các bạn. Nè các bạn, lúc này thì cái trái nó cũng đã rất là to nè các bạn, và nó chuyển sang cái màu vàng nha các bạn. Cái trái nó cũng sắp già đó các bạn, nhưng mà chúng ta chưa có thu hoạch được nha các bạn. Khi cái trái nó chuyển sang cái màu vàng đậm luôn á các bạn, và cái trái nó căng bóng lên thì nó mới chín, chúng ta mới thu hoạch được nha các bạn. Chúng ta đợi thêm vài ngày nữa các bạn. Và hôm nay cái cây dưa của chúng ta từ khi gieo hạt đã được 2 tháng này các bạn. Lúc này thì các bạn thấy cái trái nó căng bóng lên và cái màu vàng của nó rất đậm nha các bạn. Thì lúc này chúng ta có thể thu hoạch, đem vào để chúng ta ăn nha các bạn. Này các bạn xem nè, trái rất là đẹp luôn. Đối với trái dưa này thì mình ăn nó rất là thơm và thanh ngọt nha các bạn. Nó ngọt ngọt thanh thanh và nó thơm, ăn nó cũng mát lắm các bạn. Đặc biệt các bạn đem đi ngâm với nước đá các bạn, thì các bạn ăn nó ngon lắm nha các bạn. Rồi mình sẽ thu hoạch luôn cái trái này luôn nha các bạn. Cái video của mình đến đây là kết thúc. Mình cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.